Bạn có từng nghe về một cảnh giới nơi mà mọi thứ đều lấp lánh với phước báu, nhưng lại ngập tràn trong đấu tranh, ganh ghét và bất mãn? Một nơi kỳ lạ mà hạnh phúc tưởng chừng trong tầm tay nhưng lại không bao giờ chạm đến. Trong luân hồi, Phật giáo nhắc đến một cảnh giới như thế, Atula. Nhưng điều bất ngờ là, bạn không cần phải qua đời để đến nơi này. Nó có thể đang tồn tại ngay trong tâm trí bạn, trong từng cảm xúc sân hận, ghen tị hay những ham muốn không hồi kết. Hãy tự hỏi, có bao giờ bạn cảm thấy không hài lòng dù có mọi thứ người khác ao ước? Hay bạn từng bị cuốn vào những cảm giác muốn hơn thua, nhưng rồi nhận lại chỉ là mệt mỏi và trống rỗng? Nếu câu trả lời là có, rất có thể bạn đã chạm đến cảnh giới Atula mà không hay biết. Trong video này, chúng ta sẽ khám phá Atula thực sự là gì? Vì sao nó vừa là phước báu, vừa là khổ đau? Và làm thế nào để thoát khỏi trạng thái tâm lý này để tìm về bình an? Bạn có đang tò mò? Hãy chia sẻ cảm nhận ban đầu của bạn về Atula dưới phần bình luận và cùng khám phá câu chuyện kỳ bí này với chúng tôi. Atula, một cái tên vang vọng từ những tầng sâu của luân hồi, nơi ánh sáng và bóng tối giao thoa, nơi hạnh phúc và đau khổ hòa quyện. Trong kinh điển Phật giáo, đây không chỉ là một cảnh giới, mà còn là một tấm gương phản chiếu những đấu tranh sâu kín nhất trong tâm hồn con người. Hãy tưởng tượng một vùng đất rực rỡ, nơi các sinh linh sở hữu vẻ đẹp siêu phàm, sức mạnh vô song và quyền năng vượt trội. Họ sống trong sự thịnh vượng mà người phàm chỉ có thể mơ tưởng. Nhưng ẩn sau những ánh hào quang ấy là một sự bất mãn không hồi kết. Atula không phải là nơi của bình an, mà là một chiến trường nơi những ngọn lửa ganh ghét, giận dữ và tham vọng thiêu rụi tất cả. Truyền thuyết kể rằng, những chúng sinh nơi đây từng có đủ phước báu để vươn tới cõi trời, nhưng chính lòng đố kỵ và dục vọng đã kéo họ rơi xuống vùng đất lưng chừng này. Họ nhìn lên những vị thần trên cõi trời, thèm khát thứ hạnh phúc mà họ không thể chạm tới, và nhìn xuống cõi người với ánh mắt khinh thường. Trong trái tim họ, một ngọn lửa luôn bùng cháy, ngọn lửa của sự bất mãn, ganh đua và hận thù. Nhưng điều kỳ lạ là, cảnh giới Atula không chỉ tồn tại ở một nơi xa xôi trong luân hồi. Nó có thể hiện diện ngay bên trong bạn, trong từng suy nghĩ, từng cảm xúc khi bạn để mình bị cuốn vào vòng xoáy của sự ghen tị và sân hận. Mỗi lần bạn tức giận vì người khác giỏi hơn mình, mỗi lần bạn cảm thấy không hài lòng dù đã có mọi thứ, đó chính là lúc bạn đang bước chân vào Atula, một cảnh giới của tâm trí đầy hỗn loạn và xáo trộn. Atula là lời cảnh tỉnh, nhắc nhở chúng ta rằng phước báu không phải là tất cả. Khi tâm không đủ tĩnh lặng, mọi thứ ta có được đều sẽ trở thành gánh nặng. Bởi lẽ, những ham muốn không hồi kết sẽ dẫn chúng ta đi mãi trong bóng tối mà không bao giờ tìm được ánh sáng thực sự. Bạn đã bao giờ tự hỏi, liệu những xung đột nội tâm này có thể hóa giải? Làm sao để bước qua những cơn giận dữ và ganh ghét, để tìm lại sự bình an thật sự trong tâm hồn? Câu trả lời không ở đâu xa, nó ẩn mình trong những bài học mà cảnh giới Atula mang đến. Hãy cùng bước sâu hơn vào câu chuyện này để khám phá bí mật đó. Đặc điểm nổi bật của cảnh giới Atula. Trong những câu chuyện luân hồi, Atula hiện lên như một nơi kỳ lạ và đầy nghịch lý. Ở đó, vẻ ngoài của phước báu và ánh sáng lại che giấu những tầng sâu của hỗn loạn và khổ đau. Thế giới này rực rỡ với sức mạnh và quyền năng, nhưng cũng chính là nơi những cảm xúc mạnh mẽ nhất, giận dữ, ganh tị và đố kỵ ngự trị. Chúng sinh trong cảnh giới này được ban tặng vẻ đẹp tuyệt mỹ, thậm chí vượt xa cả những vị thần. Họ sống trong những lâu đài lộng lẫy, những khu vườn tràn ngập hoa trái và ánh sáng huyền ảo, nhưng trái tim họ không bao giờ bình yên. Mỗi hơi thở của họ đều phảng phất một nỗi bất mãn sâu thẳm, như một ngọn gió lạnh luồn qua tâm hồn, gợi lên sự trống rỗng khó gọi thành tên. Trong cảnh giới Atula, sức mạnh được xem là tất cả. Họ chiến đấu không ngừng nghỉ, không phải vì sinh tồn mà vì lòng kiêu hãnh, vì ham muốn áp đảo người khác. Mỗi trận chiến đều rực rỡ và dữ dội, như những tia chớp xé toạc bầu trời. Nhưng khi ánh hào quang tan biến, chỉ còn lại sự mỏi mệt và tổn thương. Atula còn được biết đến với sự ghen tị mãnh liệt. Họ nhìn lên cõi trời với ánh mắt thèm khát những hạnh phúc thuần khiết mà họ không thể nào đạt được. Nhưng đồng thời, họ cũng khinh thường cõi người nơi mà họ cho là thấp kém và yếu đuối.
Sự mâu thuẫn này, sự kẹt giữa phước báu và đau khổ, biến cảnh giới của họ thành một nơi đầy xung đột nội tâm. Và lạ kỳ thay, các chúng sinh ở Atula có một khả năng đặc biệt, họ nhận thức rõ ràng về nỗi bất mãn của mình. Họ biết rằng mình đang đau khổ, biết rằng những đấu tranh không mang lại gì ngoài sự cạn kiệt, nhưng họ không thể dừng lại. Sự khát khao chiến thắng, sự thèm muốn được tôn vinh, như những ngọn lửa không bao giờ tắt, thiêu cháy mọi khả năng tìm thấy bình an. Có phải bạn cảm nhận được sự quen thuộc từ những đặc điểm này? Có thể đâu đó trong đời sống, bạn từng trải qua một cơn giận dữ không thể kiềm chế, một nỗi ganh tị gặm nhấm tâm hồn, hay một khao khát hơn thua khiến bạn quên đi hạnh phúc vốn có. Khi ấy, có lẽ bạn đã vô tình chạm vào cảnh giới Atula trong chính tâm trí mình. Hãy lắng nghe, bởi đây là lời nhắc nhở, dù phước báu lớn đến đâu, nếu không có sự bình an nội tại, mọi thứ đều trở thành xiềng xích. Và cảnh giới Atula, dù mang ánh hào quang của phước lành, cũng chính là một lời cảnh tỉnh nghiệt ngã về sự nguy hiểm của tham vọng không hồi kết. Atula không chỉ tồn tại trong những câu chuyện huyền bí mà còn là biểu tượng của những xung đột nội tâm mà mỗi người chúng ta có thể đối mặt trong cuộc sống thường ngày. Khi nhìn sâu vào bản thân, có lẽ bạn sẽ nhận ra rằng Atula không phải là một cảnh giới xa lạ, mà chính là hình ảnh phản chiếu của những giây phút tâm trí bị cuốn vào sự ganh tị, hơn thua và bất mãn. Trong thế giới hiện đại, cảnh giới Atula hiện diện rõ rệt nhất qua những cuộc chạy đua không hồi kết, sự so sánh trên mạng xã hội, áp lực phải đạt được nhiều hơn, và cảm giác không hài lòng dù đã có trong tay những điều mà người khác mơ ước. Những cảm xúc này khiến chúng ta dần đánh mất sự cân bằng và niềm hạnh phúc giản đơn trong cuộc sống. Làm sao để tránh rơi vào cảnh giới Atula trong tâm trí? Thực hành biết đủ. Trong kinh điển, Đức Phật dạy rằng biết đủ chính là cánh cửa dẫn đến bình an. Hãy thử dừng lại và nhìn vào những gì bạn đã có. Bạn sẽ nhận ra rằng sự ganh tị hay bất mãn thường chỉ là một ảo giác, che khuất đi niềm hạnh phúc đang hiện hữu. Quản lý cảm xúc sân hận và ganh tị. Những cảm xúc tiêu cực là một phần của nhân tính, nhưng điều quan trọng là bạn có để chúng kiểm soát mình hay không. Hãy thực hành thiền định hoặc các phương pháp thư giãn tâm trí để tìm lại sự tỉnh thức và điều hòa cảm xúc. Chuyển hóa lòng ganh tị thành động lực tích cực. Thay vì bị cuốn vào sự so sánh và bất mãn, hãy biến những điều bạn ngưỡng mộ ở người khác thành cảm hứng để hoàn thiện bản thân. Đừng để sự ganh tị kéo bạn xuống, hãy để nó thúc đẩy bạn tiến lên. Học cách buông bỏ sự hơn thua. Cảnh giới Atula tồn tại vì lòng hơn thua không bao giờ được thỏa mãn. Trong cuộc sống, đôi khi thua một chút lại là thắng lớn. Hãy tập trung vào giá trị của hòa hợp và sự yêu thương thay vì chiến thắng bằng mọi giá. Nuôi dưỡng lòng từ bi. Khi bạn đối mặt với một ai đó mà bạn cảm thấy ganh ghét hay tức giận, hãy nhìn họ bằng sự cảm thông. Họ cũng đang chịu đựng những đấu tranh nội tâm của chính mình, giống như bạn. Thông điệp cuối cùng. Cảnh giới Atula không phải là nơi nào xa xôi, mà có thể hiện diện ngay trong cách chúng ta sống và cảm nhận mỗi ngày. Nhưng đồng thời, điều đó cũng có nghĩa là chúng ta hoàn toàn có khả năng vượt qua nó. Bằng cách nhận diện và chuyển hóa những cảm xúc tiêu cực, bạn có thể tìm lại bình an, không chỉ trong tâm trí mà còn trong mọi mối quan hệ và khía cạnh của cuộc sống. Hãy nhớ rằng, không phải phước báu vật chất, mà chính sự tĩnh lặng trong tâm hồn mới là báu vật lớn nhất. Bạn có sẵn sàng bước ra khỏi cảnh giới Atula trong tâm trí mình để tìm về sự thanh thản? Và như vậy, câu chuyện về cảnh giới Atula không chỉ là một huyền thoại xa xưa, mà còn là tấm gương để mỗi người chúng ta nhìn vào và chiêm nghiệm. Bạn có nhận ra rằng đôi khi chính mình cũng đang bước vào cảnh giới ấy? Nếu câu trả lời là có, đừng lo lắng, vì nhận thức được điều đó chính là bước đầu tiên để thoát ra. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ nhất, biết đủ, buông bỏ và nuôi dưỡng lòng từ bi. Giờ thì mình muốn nghe từ các bạn. Bạn đã từng trải qua cảm giác giống như đang ở cảnh giới Atula chưa? Bạn đã làm gì để vượt qua những cảm xúc đó? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận nhé, vì đôi khi kinh nghiệm của bạn có thể là nguồn cảm hứng lớn lao cho người khác. Đừng quên nhấn like nếu bạn thấy video này hữu ích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện huyền bí và sâu sắc khác về Phật giáo và cuộc sống.
Nếu bạn thấy video này có thể giúp ích cho ai đó, hãy chia sẻ nó đến họ, một hành động nhỏ nhưng mang ý nghĩa lớn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng mình hôm nay. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chúc bạn luôn an nhiên và bình an trên hành trình của mình.